hay. Rất may là không có cái pha đầu chữ bóng của cầu thủ đó. Vẫn đang được duy trì rất tốt. Bước chạy tốc độ không khác gì những phút đầu tiên. Tốc độ bóng dài của Quang Hải. Trận đấu là pha hỗ trợ phòng ngự tốt của các cầu thủ Việt Nam. Người trả bóng là Thành Trung.